Hương Thơ xin được trở lại với phần 2 của chương trình Câu chuyện y khoa, một chương trình được bảo trợ bởi Bệnh viện Memorial Orange Coast. Và hôm nay quý vị đang nghe câu chuyện Hương Thơ nói chuyện với bác sĩ Babak Firoozi. Bác sĩ Firoozi là chuyên khoa về đường tiêu hóa và có văn phòng ở đường Brookhurst. Ngay bác sĩ làm việc cho tổ hợp y tế Memorial Medical Group. Nếu quý vị ghi danh với tổ hợp MCMG, tức là Memorial Medical Group, quý vị có thể gặp bác sĩ Firoozi. Besides become a Memorial Medical Group members, what other insurance do you accept at your office? At our office, well, I know we accept PPOs, yeah, all the PPOs. Medi, right? Yes, Medi. Pretty much all of the Medicare HMOs we take, like Scan and Meridian. We take United Healthcare, Aetna, Cigna, Humana, the Blues, and Anthem. Yeah. So. Vâng, nếu quý vị là có PPO, nếu mà quý vị không phải là của Memorial Medical Group, quý vị có nhiều cái loại HMO có thể gọi tới văn phòng ở 714-861-4620 nếu muốn làm hẹn với bác sĩ Firoozi. Chúng tôi còn, you have more other female GI also, right? If you want to come to see the female yes, GI. I have 3 other partners. Dr. Nancy Han, Dr. Jose Aranez, and Dr. Farhadi. So there's 4 of us. Vâng, yeah. Có 4 bác sĩ và 3 nam, 1 nữ là bác sĩ Nancy Han là người gốc is she Chinese, right? Or she Korean? She is Korean. Yeah, she's Korean. Bác sĩ người Hàn Quốc và 3 bác sĩ nam. Một lần nữa, they can call this number, right? 714-861-4620. Yes. Vâng. Quý vị xin gọi điện số 714-861-4620 và văn phòng có nhận mọi bảo hiểm ngoài Memorial Medical Group, còn có nhận các HMO, Medicare, Medicare mà vào tổ hợp, các tổ hợp như Scan, United, what else? Others? There's a lot of United Health, and could you just call the number? Quý vị cứ gọi số phone điện thoại, người ta sẽ giúp đỡ quý vị. Yeah, we take a lot of insurance. Vâng, các sẽ nhận được nhiều bảo hiểm lắm. Và hôm nay đề tài chúng tôi đang nói về đề tài ung thư ruột và nội soi. So we're gonna talk about colonoscopy. Could you explain us what is the colonoscopy to our audience? Sure. So colonoscopy is a special procedure that we do for colon cancer screening, where we have it's a long flexible tube with fiber optic and a little camera attached at the end, where we actually are able to examine the colon directly to look for cancer and to look for polyps. Polyps are precancerous growths, and if we see them, we remove them. Vâng. Hương Thơ hỏi nội soi là gì? Có lẽ là quý vị cũng từng nghe Hương Thơ nói chuyện về đề tài này, thì bác sĩ Firoozi nói là nội soi là họ sẽ dùng một cái xét nghiệm đặc biệt làm bằng fiber optic để kiểm tra cái ruột già của mình á, thông qua nó soi một cái ống soi dài bằng nhựa dẻo là fiber optic rất là nhỏ, có đèn rọi, có camera để xem và có dụng cụ để cắt bỏ những cục bú hay tế bào sẽ được thử nghiệm. Những cái polyp, cục bú này gọi là có thể là tiền ung thư, nó sẽ được đi thử nghiệm và bác sĩ một lần nữa bác sĩ khuyến khích là quý vị nên soi ở tuổi 45 hoặc có thể sớm hơn nếu có các yếu tố nguy cơ. Nếu mà gặp những cái polyp này, bác sĩ sẽ cắt bỏ để ngăn chặn cái ung thư phát triển một cách hiệu quả. So if you see polyp, you're gonna remove it right away, right? Yes. Okay. So how does a patient can schedule a colonoscopy, doctor? Colonoscopy. So you'll go see your primary care doctor, and you can discuss the options for colon cancer screening. And if the decision is to have a colonoscopy, then they will refer you to a gastroenterologist, a specialist, to set it up. Vâng, làm cách nào chúng ta có thể làm hẹn để truy tầm ung thư ruột già? Thì bác sĩ Firoozi nói là quý vị nên nói chuyện với bác sĩ gia đình, primary care physician của quý vị và thảo luận về các lựa chọn nào tốt nhất. Và nếu quý vị cũng như bác sĩ quyết định chọn cách phương pháp colonoscopy là nội soi, quý vị sẽ được giới thiệu đến bác sĩ GI như là bác sĩ Firoozi đây. So, what should I expect when I have my first colonoscopy, doctor? Sure. So, everything starts the day before. So the day before, we put you on a
special diet. We call it a clear liquid diet. So you can have jello, juice, broth, chicken broth, bone broth, vegetable broth, beef broth. You can have tea or coffee. Just nothing with red or purple coloring. No color, Right. No dark color, right? Right. And so a Gatorade also you can have. And then you will get a prescription for a special medicine. We call it the PrEP. And it's basically a laxative that will clean you out. Then you will come into our surgery center the next day on an empty stomach. Somebody will have to drive you because we do give you sedation. You're not going to feel anything during the procedure. And then we do the procedure while you're under sedation and asleep. And we do all of those things that I discussed. We look for cancer, we look for polyps, we look for other abnormalities. No pain at all, right? No. It's you're very comfortable. And after how long for me to come back to normal activity? So it's basically that day after we're done, you wake up within an hour or so, the anesthesia wears off. It's about 30 minutes of procedure, About right? 30 minutes, yeah. Most people will go home, they'll have something to eat because I'm sure they're hungry. Cool. And Eat pho right away. Yes. And then they that would be good. And then they take a nap, and then by the time you get up, you're pretty much back to normal. And we can tell go back everyone to work the next day, right? the next day you're back to resuming your regular activities. Yeah. Hương Thơ có hỏi là quý vị sẽ mong đợi điều gì khi mà chuẩn bị để thực hiện nội soi lần đầu tiên. Thì bác sĩ nói ngày hôm trước khi nội soi quý vị sẽ cần ăn thức ăn lỏng và không có màu đậm nhé, để cho cái ruột mình hoàn toàn sạch. Rồi bác sĩ sẽ cho quý vị uống thuốc sổ. Nếu ruột quý vị không sạch á, thì bác sĩ không xem hết rõ mọi thứ trong ruột của quý vị. Nếu mà có bướu trong đó, có polyp trong đó, bác sĩ không thấy được thì sẽ nguy hiểm lắm. Rồi quý vị sẽ đi cầu rất là nhiều, đi tiêu chảy. Vào ngày soi ruột già quý vị sẽ được truyền thuốc an thần qua tĩnh mạch để quý vị ngủ một giấc ngắn. Quý vị sẽ không thấy đau và không thấy nhớ gì cả. Và sau khi soi ruột già, quý vị sẽ thức dậy trong phòng hồi sức và quý vị sẽ ở đó hoàn toàn tỉnh táo. Quý vị cần phải có người lái xe và đón quý vị nhé, không được lái xe. Và toàn bộ quy trình này mất khoảng 30 phút và rất là nhanh chóng. Quý vị sẽ trở lại làm việc vào ngày hôm sau. Quý vị có thể đi ăn phở vào ngày liền, rất là ngon. Hương Thơ đã làm rồi. Và I have a friend that he have to send back because he didn't follow through the instructions, so the doctor cannot see anything. Yeah. So they have to stop, right? And Yes. send patient home. Yes. So if the PrEP is not is adequate, then we have to reschedule, unfortunately. So it's very important to do the PrEP properly. Vâng, rất là quan trọng. Nếu mà quý vị mà không có theo đúng cái chỉ dẫn á, mà cái ruột nó không sạch á, là khi mà bác sĩ làm đó mà thấy vậy là so they can wake up and nothing done, right? Unfortunately, yeah. Yes, Quý vị uống unfortunately. thuốc mê, ngủ mê rồi dậy mà chưa làm được vì quý vị không có theo đúng cái chỉ dẫn của bác sĩ thì cái ruột không có sạch. I'm going to repeat again what they can drink or eat. Quý vị có thể ăn bất thứ thức ăn nào nhưng mà không được ăn solid food, no solid food at all. Không được ăn thức ăn đặc cho đến sau khi nội soi nhé. Quý vị uống nước, tea, cà phê, trà đen không có sữa, uống nước có hương vị mà không có màu đỏ hoặc màu nhuộm tím, nước trái cây trong có màu nhạt như táo, nho trắng, nước chanh, lemonade, nước dùng như là thịt gà, thịt bò hoặc là dâu, nước ngọt như Gatorade. Quý vị có thể ăn kem que popsicle mà không có trái cây hoặc kem có thuốc nhuộm màu đỏ hoặc tím, jello, gelatin. Vâng. So how often should a patient have colon cancer screening? So for colonoscopy, if no polyps are found every 10 years, if polyps are found and they're precancerous, we sometimes have you come sooner. For the stool test, it's every year or every 3 years, and if you do the virtual, it's every 5 years. So. Vâng. Vậy thì mình nên truy tầm ung thư ruột bao lâu một lần? Thì bác sĩ nói xét nghiệm phân thì thực hiện hàng năm hoặc 3 năm một lần, tùy thuộc vào loại xét nghiệm. Rồi nội soi ảo là 5 năm một lần, nội soi đại tràng là colonoscopy là 10 năm một lần. Tuy nhiên nếu mà thấy polyp, quý vị có thể quay lại sớm hơn để nội soi lại.
So if it's shortened, if you found some polyp, they can come back. Yes. Earlier than 10 years. Yeah, usually 5 years. Oh, 5 years. Yeah. Okay. I also heard about a new blood test for colon cancer, highly accurate in trial. Can you mention about this? Yeah, it's a blood test. I'm not sure exactly what they test in the blood, but I know that it's highly accurate. It's approaching 90% diagnosis or diagnostic of colon cancer. So it's a very promising study. I know it's still undergoing trials, not yet approved by the FDA, but if it looks as good as the initial studies, then it's something very promising. It would be a very easy test to do. Did you say 98 or 99? 98? About 90%. 90%. Yeah. Vâng, câu hỏi cuối cùng là Hương Thơ có nghe nói một cái thử nghiệm xét nghiệm máu mới cho bệnh ung thư ruột già có độ chính xác cao đến nỗi là 90%, là 90%. Bác sĩ tin rằng nghiên cứu này được công bố trên tạp chí y học New England, right? New England Journal of Medicine. Yeah, it was published there. I think it was they call it a phase 2 trial, initial trials. Wow. Giai đoạn 2 đó quý vị, trong công bố trên tạp chí y học New England và nhưng mà chưa được phê duyệt và rất là hứa hẹn nhưng mà chưa có được gọi là approved, chưa được công nhận. Thank you so much, Dr. Firoozi, for a very important topic today about colon cancer prevention by colonoscopy. I hope you're going to see a lot of Vietnamese patients in the future. Thank you. I appreciate it. Yes. I will hope to see you again in the near future. Absolutely. Yes, thank you. Thank you. Thưa quý vị, đó là bác sĩ Babak Firoozi, một bác sĩ rất là giỏi, đang cộng tác trong Memorial Cancer Group của bệnh viện Orange Coast. So you work at Orange Coast and Saddleback too? Yes. Yeah. Okay. And that's only two hospitals. Yeah. Okay. Those are only the memorial hospitals. We also go to Long Beach Memorial, but only occasionally. Vâng, bác sĩ phụ trách hai bệnh viện là Orange Coast, Saddleback và thỉnh thoảng mới lên Long Beach Memorial. Xin quý vị ghi lại số phone bác sĩ là 714-861-4620. Chương trình Câu chuyện Y khoa xin hẹn gặp lại quý vị vào lần sau. Xin kính chào.